What's going on guys? Lại là mình đây. Trong video lần này các bạn có thể thấy mình có một cái thùng Home Depot ở đây. Mình sẽ cùng unboxing với các bạn một item mà có thể các bạn sẽ thấy rất là phấn khích. Vậy thì bản thân mình cũng rất là phấn khích khi mà được unboxing cái thùng này. Thì hãy cùng xem trong này nó là cái gì nhỉ? Audio Jungle. Các bạn nhìn đến đây thì bạn đã đoán là cái gì rồi đúng không? Yeah, đôi Yeezy 700. Yeah. Lấy thẳng. Nhất. Thì các bạn có tò mò trong cái hộp này sẽ là đôi Yeezy 700 phối màu gì không? Thì cùng unboxing cùng mình nhá. Wow. Damn. Thì đây là phối màu Wave Runner Solid Gray 700 tới từ Yeezy Supplies. Yeah. Wow. Damn. Thì tiện đây mình cũng muốn nói với các bạn một nhà cung cấp giày mà mình hay mua giày từ họ nhất, đó chính là StockX. Thì StockX là gì? StockX là một công ty đứng ra để làm cầu nối giữa những reseller và người mua hàng. Như là StockX thì họ có cái cách làm là reseller sẽ post những cái item mà họ muốn bán lên cái app StockX của họ. Sau đó thì họ sẽ đóng cái vai trò làm người check xem cái item đó có authentic hay không, và họ sẽ đóng cái vai trò làm người ship cái hàng đấy từ StockX cho tới người mua hàng. Thì các bạn có thể download app StockX trên App Store. Thì nó trông như này. Trên này thì các bạn có thể search hầu như tất cả các item từ sneakers, streetwear, đồng hồ, túi xách, rồi rất là nhiều những thứ khác. Mình chỉ mua giày ở trên StockX thôi. Vì những cái hàng khác thì thật sự là mình cũng không thực sự quan tâm đến nó lắm. Yeah. Ok. Thì trong hộp ngoài ra có một đôi giày bên phải nữa. Tất nhiên rồi. Và cái giấy, một giấy sẽ là giấy mua hàng của StockX. Họ sẽ ghi tất cả những cái thông tin và đôi giày của bạn. Ví dụ Yeezy Wave Runner 700 Solid Gray, size, colorway, style, condition và giá. Thì mình mua đôi này với giá 400 đô. Có nghĩa là đắt hơn 100 đô so với giá retail. Và tổng cộng cả ship, cả authentication fee là 413,95 đồng. Yeah. Thì cái tờ giấy tiếp theo mà có trong hộp là tờ giấy chứng minh là đôi giày này của bạn legit, đi theo một cái sticker nữa, tất nhiên rồi. Thì các bạn có để ý trên giày có một cái tag này không? Cái tag này tag màu xanh này. Thì cái tag màu xanh này nó đóng vai trò gì? Cái tag màu xanh này
đóng vai trò cũng là một cái authentic nó là gì nhỉ? Authentication. Khi mà bạn nhận được đôi giày này ấy, thì bạn hãy dùng cái app QR code ở trên điện thoại của mình để chụp lại cái QR này, và nó sẽ hiện ra một cái đường link dẫn thẳng tới số điện thoại của người seller. Thì bạn có thể gọi điện và nhắn tin để trao đổi với là bạn nhận được đôi giày nhiều để bạn có satisfy với cái đôi giày nó không. Yeah. Thì tất cả nó sẽ nằm trên này. Nó rất là tiện lợi và nó khá là hay, và mình thực sự thích mua hàng từ StockX bởi vì cái sự an toàn khá là cao và cái cách hoạt động của StockX. Riêng một cái mình không thực sự thích ở StockX đó là họ ship hàng khá là lâu, 10 đến 12 ngày, để StockX có thể ship từ cái chỗ của họ tới địa chỉ của nhà mình. One eternity later. Hãy cùng đi đến một số chi tiết của đôi Yeezy này trước nhé. Thì Yeezy Wave Runner 700 Solid Grey là phối màu đầu tiên của dòng Yeezy Wave Runner. Theo tại đánh giá của tất cả, đánh giá của rất nhiều người chơi giày, thì họ đánh giá phối màu này là phối màu đẹp nhất trong dòng Yeezy 700 của Kanye West collab cùng với Adidas. Thứ nhất là phần upper nhé. Phần upper này phải nói là đôi giày nó làm từ rất nhiều thể loại chất liệu. Ở trên mũi giày thì là suede hay là gọi là da lộn. Cái phần xám này là da lộn. Tiếp theo đến những cái phần màu xanh này. Phần màu xanh này nó là bằng mesh, vải lưới đó, mesh. Rồi xong rồi đến phần màu đen này lại là da lộn, nhưng mà cái loại da lộn này nó mịn hơn. Nó mịn hơn nữa. Rồi phần xám lại là mesh. Phần xám lưới này lại là mesh nha. Cái phần rồi đến cái phần heel tab. Phần này là phần da. Nó là một cái thể loại da này, nó rất là sướng, sờ rất là êm tay, sờ cực kỳ sướng luôn. Rồi sau đó đến cái phần này lại là mesh. Yeah. Và đến phần đằng sau, phần này là suede. Yeah. Và đấy làm bằng cao su khá là cứng. Cái midsole là bằng cao su. Mình muốn chia sẻ với bạn một sự thật khá là thú vị về đôi giày này. Tại sao người ta lại gọi đôi giày là Yeezy Wave Runner? Nhìn từ mũi giày đi, trông cái đôi giày có giống con cá mập đầu búa không? Tiếp theo là phần này, các bạn có nhìn nhưng cái phần design của phần midsole này trông nó như một cái sóng biển đó. Sóng biển nó đánh không? Sóng biển nó tung tóe nước ra. Cái phần cam này giống như những cái ván trượt trên biển. Cái ván đó là gì đó mình quên, surfing à? Vậy hai cái đốm này thì nhiều bạn nghĩ là hai cái đốm này là mắt có bướm hay là gì đấy, hay là cái cánh của nó đấy, nhưng mà mình nghĩ là đây lại là hai cái buồm đang lênh đênh trên biển. Đây là một cái thuyền. Vì sao đấy là theo cái tưởng tượng của mình thôi, thì nó là thế. Đôi giày này thì tất nhiên là nó được tích hợp công nghệ Boost, công nghệ tối tân nhất của Adidas, thì đem đến cho bạn cái cảm giác mà bạn đi giày nó cực kỳ êm và đi rất là sướng, và thực sự là đi nó rất là nổi. Các bạn đi ra ngoài đường, mọi người nhìn vào đôi giày này mọi người sẽ biết ngay đây là một đôi Yeezy 700 Wave Runner, không thể lẫn vào đâu được. Cái thiết kế này là thiết kế dead shoes, và thời gian một vài năm gần đây thì nó khá là nổi. Đây là một trong những cái thiết kế dead shoes mà nó gọi là cực kỳ hoàn hảo nhất, top những đôi giày hoàn hảo nhất trong dead shoes mà mình từng biết. Tới hiện tại thì Yeezy đã ra một số phối màu khác của 700, Morph, Statics, Virtue. Sắp tới thì họ sẽ ra một số phối màu nữa, ví dụ như là Inner Tier, South, Salmon,
và một số phiếu màu khác mình không nhớ, nhưng mà trong năm 2019 thì họ Yeezy sẽ tung ra một khá cái mẫu giày 700 cũng như là Yeezy 350. Tiện thể thì năm nay cũng là năm 2019, thì mình xin được chúc tất cả các bạn một năm mới an khang thịnh vượng và gặp nhiều may mắn. Tất cả mọi thứ, tất cả công việc làm của mình trong cuộc sống đều thành công và đạt được cái mong nghĩ. Cảm ơn các bạn đã đón xem video của mình. Nếu các bạn thích thì các bạn hãy like, comment và subscribe cho kênh của mình nhé. Thì hãy ủng hộ mình để mình có thể có một kênh YouTube có những content hay hơn và tất nhiên là dope hơn.